Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Sắp tới ngày đưa ông Táo về trời, đồng thời cũng là dịp cuối năm đó, mình hay nấu xôi để mình cúng. Thì hôm nay Diễm chia sẻ 2 công thức xôi nấu rất là nhanh mà cái hạt xôi nó bóng, nó dẻo, khô ráo rất là ngon. Công thức đậu xanh này thì mình tạo hình dễ lắm và khi mà để nguội cũng không hề bị khô cứng, vừa bóng vừa mướt đẹp nè. Bây giờ mình cùng vào bếp nấu 2 món xôi này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi nấu đậu xanh trước nha. Ở đây thì mình xài cái đậu xanh nó đã cà vỏ rồi và mình không cần phải ngâm gì hết. Đậu xanh này là 200g ha. Rồi bây giờ mình đi vo rửa cho sạch. Nếu mà mình kinh doanh cần để được lâu thì mình sẽ vo đậu xanh thiệt là sạch nha. Tức là không còn cái nước đục luôn thì đậu xanh nó sẽ để được lâu hơn, nó không có bị hư. Đó, sau khi vo xong thì mình đi nấu liền luôn. Lấy một cái nồi to chút nha, Diễm cho đậu xanh vào. Tiếp theo mình đong vào đây 600ml nước, hoặc là mình có thể đo nước cách đậu xanh một lóng tay cũng được. Mình cho vào đây 4g muối. Rồi bắt nồi đậu xanh lên bếp mình để cái lửa lớn nha. Nếu mà mình dùng bếp điện từ như Diễm thì mình nhớ đứng canh, tại vì đậu xanh rất là nhanh sôi. Đó, khi mà thấy cái nồi nước nó sôi lên như vậy thì mình hạ liền xuống lửa trung bình, số 6 hoặc số 7 ha. Và có bọt thì mình hớt bọt cho sạch. Rồi mình giữ cái lửa trung bình cho cái nồi nước nó sôi nhẹ như vậy. Và mình đợi cho tới khi mà nước nó rút cạn còn xăm xắp mặt đậu. Thời gian Diễm có canh thì nó khoảng 10 phút. Đó, như vậy là được ha. Thì lúc này mình mới hạ xuống cái lửa nhỏ, mình đậy nắp lại. Hồi nãy nấu cho nước cạn thì không đậy nắp nha. Và mình nấu đậu trong vòng 20 phút. Sau 20 phút thì mình nhắc cái nồi đậu khỏi bếp, mình đừng có mở nắp ra liền nha. Mình để yên cái nồi đậu như vậy để cái đậu xanh nó không bị dính ở dưới cái đế, làm cho cái nồi nó sạch hơn. Đây là Diễm đã để nghỉ được 15 phút rồi nè. Mình nấu đậu đạt mình không có cần ngâm, nhưng mà đậu nó phải nhuyễn như vậy nè. Đó, lưu ý là cái nước lúc mà mình nấu cho nó xăm xắp còn nhiều chút thì cái đậu nó sẽ nhừ hơn. Như vậy lúc mà mình sên mình làm đậu nó sẽ nhuyễn, nó ngon. Rồi bây giờ mình cho vào đây 200ml nước cốt dừa. Diễm dùng coconut milk nha. Mình muốn dùng coconut cream cũng được, nó sẽ béo hơn. Về đường thì mình cho 100g. Và mình dùng máy xay cầm tay hoặc mình cho vào trong cối xay sinh tố cũng được. Mình xay cho thiệt là nhuyễn. Về lượng đường nếu mà ở nhà ăn mình không có thích ăn ngọt nhiều, mình có thể giảm. Nhưng mà nếu mình kinh doanh thì mình nên dùng đúng cái lượng đường. Tại vì đường đủ sẽ giúp cho cái đậu xanh nó vừa dẻo ha, nó giữ cái độ ẩm, đồng thời giúp cho cái đậu nó cũng mướt, nó trong hơn, rất là đẹp. Đậu xay nhuyễn rồi thì mình cho ra cái chảo để mình sên ha. Mình chuẩn bị sẵn ở đây là 5g bột nếp và 5g bột năng hay là tinh bột năng. Rồi mình cho thêm vào 2 muỗng canh nước là 30ml. Bột nếp và bột năng sẽ giúp cho cái nhân nó dẻo nè, đồng thời nó sẽ mướt, nó không có bị khô hay là bị nứt lúc mà mình tạo hình đó. Mình khuấy cho đều ha. Khuấy tan hết rồi thì mình cho cái phần bột này vào chung với lại đậu xanh mà mình đã xay luôn. Sau đó mình sẽ trộn lên cho thật là đều. Mình thấy không còn cái bột nữa ha, bột nó đã hòa đều rồi thì mình mới bắt lên bếp và mình sên cái đậu xanh này. Đầu tiên Diễm để cái lửa lớn nha, và mình khuấy theo một chiều, mình khuấy đều như vậy. Mình đợi cho tới khi mà mình thấy cái nồi đậu xanh này nó sôi lên thì mình hạ xuống lửa trung bình. Và để giữ độ ẩm cho đậu xanh, đồng thời nó cũng có một cái độ dẻo và mướt thì mình có thêm mạch nha. Nếu mà mình không có mạch nha thì mình bỏ qua cũng được ha, nhưng mà nếu có thì mình nên dùng. Mạch nha mình cần 40g nha. Và mạch nha thì mình nên dùng cái mạch nha mà nguyên chất như vậy nó sẽ ngon. Mình cũng có thể dùng đường gluco hoặc là những cái loại syrup khác như là syrup bắp hay là syrup gạo. Nhưng mà Diễm thấy mình dùng mạch nha là ngon nhất. Mạch nha Diễm dùng cái hiệu này. Mình vẫn giữ lửa trung bình nha. Và bây giờ mình khuấy cho cái mạch nha này nó hòa đều với lại đậu xanh.
Khi mà mình thấy mạch nha đó hòa đều hết như vậy thì mình cho vào đây 45g bơ. Bơ sẽ giúp cho cái nhân đậu xanh này nó thơm, tạo được cái vị béo, đồng thời nó cũng giúp cho đậu xanh mướt hơn. Còn nếu mà mình không muốn dùng bơ á, thì mình thay bằng 30g dầu ăn nha. Rồi bây giờ mình cứ giữ lửa trung bình như vậy và mình sên cho cái nhân nó đạt. Nếu mà mình không quen thì mình hạ xuống lửa nhỏ nha. Tại vì nếu mình để lửa lớn quá thì dễ bị tách dầu hay là tách bơ đó. Khi mà Diễm thấy cái nhân nó gần đạt như vậy, đó, mình thấy nó tạo thành khối và nó tróc khỏi cái chảo, thì mình cho thêm vào 1 muỗng cà phê tinh chất vani, giúp cho cái nhân nó thơm, đồng thời khi mình ăn nó không có nghe cái mùi bột hay là cái mùi đậu nó quá nồng. Nếu mà mình có cân á, thì mình nên cân cho nó chính xác. Diễm thấy cái nhân này ngon nhất. Nếu mà theo khí hậu Việt Nam á, thì mình sên cho nó đạt 750g. Còn nếu mình ở những nơi có khí hậu mát hơn hoặc lạnh á, thì mình sên cho nó khoảng cỡ 770 cho tới 780g là vừa ngon. Nhiệt độ nhà Diễm bây giờ là 20 độ C, mà cái đậu xanh tạo hình này đó Diễm để bên ngoài luôn, Diễm không bọc lại lúc mà tạo hình rồi. Diễm thấy nó cũng không có hề bị nứt. Mình lấy cái màng bọc thực phẩm á, mình đậy sát lên như vậy, tránh cho ở trên nó bị khô. Và mình để đây cho nó nguội nha. Bây giờ mình đi nấu xôi. Để cho xôi ngon thì cái nếp cũng rất là quan trọng. Hôm nay Diễm dùng cái nếp hiệu này thì Diễm thấy khi mà nấu xong á, cái hạt nếp á, nó khô ráo và nó trong hơn là cái nếp mà 2 con gấu trúc Diễm xài trước đây. Lượng nếp mình cần là 600g. Và bây giờ mình đi vo nếp cho sạch nha. Mình xả nước và mình vo nếp khoảng 2-3 lần. Sau khi vo nếp sạch rồi thì bây giờ mình cho nước ở nhiệt độ phòng, tức là không nóng cũng không lạnh, và mình ngâm nếp trong 30 phút. Lưu ý là mình chỉ ngâm 30 phút thôi nha, không có cần ngâm lâu, nhưng mà mình cần ngâm như vậy để hạt nếp nó nở ra. Lúc mà mình xào cái nếp nó sẽ không có bị cứng hoặc là bị sượng. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị 2 cái nguyên liệu để làm 2 loại xôi. Đầu tiên là gấc. Gấc thì hôm nay Diễm mua gấc đông đá như vậy, Diễm thấy làm cũng rất là ngon và tiện nữa. Một gói như vậy là 200g, nhưng mà nó có cái hạt gấc ở trong đó luôn. Vì vậy lúc mà mình lấy ra mình bỏ cái hạt, mình lấy cái phần thịt gấc là 60g ha. Rồi mình cho vào đây 1/3 muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê thiệt là đầy rượu trắng. Mình nên có rượu trắng nha, tại vì cái mùi gấc nó bình thường, nhưng mà khi mình cho rượu vào mình sẽ thấy nó thơm hơn rất là nhiều. Mình dầm ra như vậy cho đều nha. Lúc trộn này thì mình sẽ thấy thơm lắm luôn. Rồi mình để ở đây. Bây giờ mình đi chuẩn bị nước lá dứa. Đây là nước lá dứa mà Diễm đã xay sẵn xong rồi. Để có 120g nước lá dứa thì mình cần 25g lá dứa tươi. Mình cắt nhỏ nha. Sau đó mình sẽ cho vào 130g nước lạnh. Rồi mình đi xay nhuyễn. Sau khi xay xong thì mình sẽ rây lại, mình vắt, mình bỏ cái xác đi. Và để cho cái mùi xôi nó thơm hơn thì mình cho thêm tí xíu tinh chất lá dứa vào. Còn nếu mà mình không có thì mình bỏ qua cũng được. Nếp này là Diễm đã ngâm được 30 phút. Thì mình thấy đây, hạt nếp bắt đầu nó nở và nó trắng hơn. Rồi mình lấy cái đây và mình bỏ cái nước đi. Mình để cho nếp nó ráo chút nha. Diễm để ở đây cho nếp ráo khoảng 5 phút. Sau 5 phút thì Diễm cân lại cái lượng nếp lúc này là 840g. Diễm sẽ chia làm đôi nha. Mình lưu ý là nếp sau khi ngâm thì nó sẽ nặng hơn là nếp khô. Mình chia làm 2 phần để mình nấu 1 phần xôi gấc và 1 phần xôi lá dứa. Diễm cân ra đây là 420g nếp đã ngâm. Rồi Diễm cho vào 1/4 muỗng cà phê muối. Mình sẽ đi nấu xôi lá dứa trước. Mình đong ra đây là 50ml nước cốt dừa. Rồi mình lấy 120g nước lá dứa mình chuẩn bị sẵn đó, mình cho vào luôn. Trộn lên cho đều nha. Rồi bây giờ mình bắt lên bếp và mình xào cái nếp này. Cách nấu này thì Diễm đã làm và lúc nào Diễm cũng áp dụng, tại vì Diễm thấy nó rất là tiện, nấu nhanh. Chưa đầy 60 phút là mình đã có một cái sửng xôi rất là ngon. Và Diễm lưu ý là mình nên dùng chảo chống dính và mình luôn để cái lửa lớn để mình xào. Tại sao mình dùng cái lửa lớn? Tại vì giúp cho cái hạt nếp nó rút cái nước thiệt là nhanh.
nó không có bị nhão, thì khi mà mình nấu xong cái hạt xôi nó bóng, nó dẻo, nó không có bị đổ nhựa. Cái xào này rất là quan trọng. Cái lúc mà bắt đầu nếp nó rút nước như vậy thì nó lên khói nhiều, nó xèo xèo, nhiều khi mình sợ đó, cái mình nhắc khỏi bếp nhưng mà nó chưa có khô ráo, mình nhắc khỏi bếp thì lúc mà mình hấp cái xôi nó sẽ bị nhão. Đó, mình phải xào làm sao cho nó khô ráo như vậy nè. Lúc này cái nếp nó chín gần như là 50% luôn á. Thì cái hạt xôi nó rất là bóng và dẻo. Đó, cái này là gần cuối á, Diễm để video dài chút cho mình xem thiệt là kỹ. Nhắc khỏi bếp á, thì mình tiếp tục mình đảo chút nha. Đó, cái hạt nếp nó phải như vậy nè, nó không còn chất lỏng luôn. Để hấp xôi á, thì Diễm dùng cái sửng tre này có đường kính là 28 cm và Diễm lót một cái tờ giấy nướng bánh mình đã cắt lỗ ở bên dưới. Mình cho cái xôi lá dứa này ở 1/2 của cái sửng nha, tại tí xíu nữa mình sẽ hấp chung với lại xôi gấc luôn. Mình cho vào thì mình dàn ra, rồi mình tạo những cái rãnh như vậy để hơi nước tỏa lên đều thì xôi sẽ chín ngon. Rồi bây giờ mình đi làm cái xôi gấc, cũng dùng cái chảo ha, và Diễm cho hết cái nếp ngâm còn lại vào. Rồi mình lấy gấc hồi nãy mình đã chuẩn bị sẵn đó, mình cho vào luôn. Nước cốt dừa cho xôi gấc á, thì mình dùng 100ml nha. Rồi mình cho thêm 90ml hay là 90g nước vào. Mình trộn lên cho đều. Lúc này mình thấy cái màu xôi nó chưa có đẹp đâu, nhưng bắt đầu xào lên á, gấc bắt đầu nó ra dầu á, cái hạt xôi bắt đầu nó bóng, nó dẻo và cái màu cam rất là đẹp. Và cách xào thì cũng y như là hồi nãy mình xào xôi lá dứa vậy đó. Và Diễm có canh thời gian á, cái xôi gấc này tổng cộng từ lúc mà Diễm bắt cái chảo lên bếp lúc đạt đó là hơn 4 phút. Quan trọng đó là Diễm thấy mình nên canh cái hạt nếp chứ mình không có nên canh thời gian, tại vì cái nhiệt của cái bếp mỗi nhà khác nhau đó. Mình phải xào cho nó khô ráo như vậy. Lúc này mình thấy nó đã lên cái màu cam rất là đẹp, thơm nữa. Rồi mình cho cái xôi gấc này vào chung với lại xôi lá dứa. Diễm lót thêm một cái tờ giấy nướng bánh nữa nè. Cái sửng tre này Diễm xài thì Diễm thấy rất là hài lòng. Tại vì mình hấp bánh bao hay là mình hấp xôi đều rất là khô ráo, nó không có bị đọng nước. Mình cũng tạo những cái rãnh nha. Và mình bắt sẵn một cái chảo nước sôi á, khi mà nước sôi rồi thì mình cho cái sửng xôi này lên bếp và mình hấp. Mình sẽ hấp ở lửa trung bình trong thời gian là 15 phút. Sau 15 phút thì mình mở ra, mình kiểm tra ha, lúc này là xôi đã chín rồi. Tại khi mình xào là cái nếp nó đã chín được khoảng 50%. Đó, như mình thấy ở đây, cái xôi lá dứa ha, hạt xôi rất là bóng nè, dẻo, và mình để nó nguội chút nó trong veo luôn, nhưng mà nó không hề bị cứng nha, không hề bị lại gạo. Xôi gấc thì khi mà mình nhìn tại vì có gấc mà, vì vậy nó sẽ giống như nó hơi nhão hơn chút, nhưng mà khi mà mình để nguội chút thì mình thấy cái hạt xôi nó sẽ bóng, nó dẻo và nó giống như không phải tơi nhưng mà nó khô ráo, nó không có bị nhão. Mình cho vào đây 2 muỗng canh đường cát và mình cho 1 muỗng canh đường trước, mình trộn lên cho đều, sau đó mình tiếp tục mình cho thêm 1 muỗng canh nữa. Xôi lá dứa cũng vậy, mình cũng cho 2 muỗng canh đường cát nha. Xôi này thì mình có ăn thêm chung với đậu xanh thì cái đậu xanh nó ngọt đậm đó, vì vậy cái xôi mình nấu vừa lạc thôi, như vậy là vừa ăn. Sau khi trộn đều rồi thì mình đậy nắp lại và mình hấp thêm ở lửa trung bình 5 phút nữa là xôi đạt. Xôi khi hấp xong rồi thì mình nhắc khỏi bếp liền và mình mang mình đi tạo hình luôn nha. Tại vì xôi nó còn nóng, mình tạo hình nó sẽ dễ dàng hơn, và cái lúc mà đợi tạo hình thì mình nên đậy cái nắp lại giữ cho xôi nó nóng. Tùy nhà mình có cái khuôn như thế nào thì hôm nay Diễm dùng cái khuôn bánh này có đường kính là 8cm và chiều cao là 3cm. Nếu mà mình có khuôn silicon và khuôn nhựa thì mình dễ lấy cái xôi ra hơn. Cái khuôn nhôm nó vì vậy Diễm dùng cái màng bọc thực phẩm và Diễm cho xôi vào. Thì mình thích ha, nếu mà mình làm 5 phần xôi thì mỗi phần nó khoảng 120 cho tới 130g. Còn nếu mình làm 6 phần xôi thì nó khoảng 100g một phần. Đó, cái này là xôi lá dứa vừa ép xong nè. Mình thấy cái hạt xôi rất là đẹp, để nguội chút nó bóng, nó trong hơn nữa. Còn đây là xôi gấc nè, màu cam tự nhiên thiệt là đẹp. Bây giờ mình đi tạo hình đậu xanh. Hôm nay thì Diễm sẽ dùng cái khuôn hoa sen để Diễm tạo hình. Vì vậy Diễm sẽ lấy một phần nhỏ đậu xanh này
Và mình pha tí xíu mà thực phẩm màu xanh lá cây vào. Hoặc là mình cũng có thể cho trà xanh. Nhưng mà Diễm thấy cái mùi trà xanh nó sẽ ảnh hưởng cái mùi xôi đó. Vì vậy Diễm dùng màu. Mình trộn đều cho cái màu mình vừa ý là được. Và cái khuôn này là khuôn silicone á, Diễm mua ở Việt Nam trong chợ An Đông á. Và Diễm lúc mà mua thì mình nghĩ không biết là tạo hình khó hay là dễ, nhưng mà khi mà mình làm rồi thì mình thấy rất là dễ luôn. Đầu tiên á, thì mình sẽ lấy cái phần bột xanh á, khoảng cỡ 1 hạt đậu phộng. Mình vo tròn rồi mình ấn vào trong ngay chỗ cái đài của cái hoa sen á. Rồi sau đó mình sẽ lấy một phần đậu xanh khoảng 25g. Mình sẽ bóp cho đậu xanh nó mềm, nó mướt ha. Rồi mình vo tròn, mình ấn cho nó dẹp tí xíu. Mình cho vào giữa cái khuôn. Đó, rồi mình ấn thôi. Cái khuôn hoa sen này thì nó có 2 khuôn nha. Cái này là khuôn lớn, thêm một cái khuôn nhỏ nữa. Mà Diễm thấy cái khuôn lớn thì mình cân 25g đậu xanh là vừa đủ. Đó, sau đó mình sẽ tém lại cho cái bông giống như nó nét, nó đẹp hơn. Vậy là xong. Lúc mà gỡ ra thì mình sẽ giống như mình cầm cái thành hai bên của cái khuôn nè. Mình bẻ cong lại là mình lấy cái bông này ra được à. Đó, mình cầm lên như vậy. Bẻ cong lại. Rồi mình úp ngược xuống. Lúc đầu làm chưa quen nhưng mà làm chừng 2-3 cái là mình quen tay, mình sẽ làm đẹp hơn rất là nhiều. Cái này là cái đầu tiên Diễm làm nè. Cho nên mình thấy cái cánh hoa gần cái đài sen nó hơi bị méo chút. Đó, tạo hình xong thì mình để lên sôi thôi. Và để cho đẹp hơn nữa thì mình có thể tạo hình thêm một cái bông hoa sen nhỏ. Mình để ở dưới như vậy. Vậy là mình đã nấu xong xôi và tạo hình hoa sen rất là dễ. Đồng thời khi mà mình chưng cúng như vậy thì đẹp lắm luôn. Và dưới cái công thức đậu xanh này, khi mà mình để nguội, Diễm để thử 24 tiếng luôn ha. Nó vẫn như vậy, nó không hề bị khô nứt gì hết. Và dưới công thức xôi hôm nay thì mình kết hợp chung với lại cái đậu xanh này mới ngon nha. Tại vì đậu xanh vừa có cái vị ngọt đậm đà, đồng thời nó thơm, nó dẻo, nó bùi nữa. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được xôi thiệt là đẹp, thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.